Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Botulinum là gì? Botulinum xuất hiện trong những loại thực phẩm nào? Botulinum được hiểu là độc tố các chủng vi khuẩn Clostridium sinh ra. Người bị ngộ độc thực phẩm do độc tố botulinum, hay còn gọi là ngộ độc botulinum, thường do ăn uống các thực phẩm có sẵn độc tố botulinum. Bệnh cảnh chính là liệt ngoại biên đối xứng hai bên kiểu lan xuống, liệt toàn bộ các cơ với các mức độ khác nhau. Người bệnh vẫn tỉnh táo, không có rối loạn cảm giác. Ngộ độc nặng dẫn tới liệt cơ hô hấp, suy hô hấp, có thể tử vong. Liệt nặng nề kéo dài dẫn tới nhiều biến chứng. Nguyên nhân sinh ra độc tố botulinum bao gồm: thứ nhất, vi khuẩn Clostridium sinh các độc tố botulinum type A, B, C, D, E, F, G. Thứ hai, loại thực phẩm gây ngộ độc. Thứ nhất là thịt hộp. Do đó, vi khuẩn gây bệnh được gọi là vi khuẩn độc thịt. Tuy nhiên, các vụ ngộ độc trên thế giới cho thấy tất cả các loại thực phẩm từ rau, củ, quả, thịt, hải sản, v.v. được sản xuất không đảm bảo và đóng gói kín. Ví dụ, đồ hộp hoặc để trong can, trong lon, trong chai, trong lọ, trong bao, trong túi, gói, cùng với môi trường bảo quản bên trong không đảm bảo, dẫn tới bào tử phát triển thành vi khuẩn và sinh ra ngoại độc tố gây ngộ độc. Thứ hai, phổ biến là thực phẩm chế biến, đóng gói thủ công, sản xuất nhỏ lẻ, hộ gia đình hoặc điều kiện sản xuất không đảm bảo. Có thể gặp các trường hợp ngộ độc với sản phẩm sản xuất công nghiệp và ăn tại các nhà hàng. Thứ ba, xu hướng ngộ độc tăng lên trên thế giới do trào lưu sử dụng túi hút khí chứa đựng thực phẩm, bảo quản thực phẩm không đảm bảo, sử dụng tủ lạnh không đúng và đun lại không đủ chín trước khi ăn. Sau khi tiếp nhận bệnh nhân, thực hiện tẩy độc bằng hai cách sau đây. Thứ nhất là gây nôn, nếu bệnh nhân mới ăn nguồn thực phẩm nghi ngờ. Thứ hai là sử dụng than hoạt tính. Phần lớn bệnh nhân đến viện muộn. Tuy nhiên, nên dùng than hoạt tính do các độc tố cùng vi khuẩn
vẫn còn tồn tại trong đường tiêu hóa nhiều giờ tới nhiều ngày sau. Liều dùng là 1 gram. Kết hợp sorbitol với liều tương đương liều than hoạt tính. Thuốc giải độc tố botulinum là các mảnh kháng thể, hay còn gọi là kháng thể trung hòa đặc hiệu độc tố botulinum. Về lý thuyết, thuốc chỉ có tác dụng với các độc tố còn tự do, không có tác dụng với các độc tố đã gắn tại thần kinh. Do đó, không thể ngay lập tức đảo ngược lại các triệu chứng liệt đã xảy ra. Tuy nhiên, thuốc có thể ngăn ngộ độc tiến triển nặng lên và rút ngắn đáng kể thời gian ngộ độc, giảm thời gian thở máy, hồi sức và thời gian nằm viện. Thuốc được xếp vào loại thuốc hiếm. Số lượng thuốc giải độc tố botulinum được lưu hành ở mức độ hạn chế trong chương trình dự trữ thuốc hiếm của các quốc gia. Chế phẩm được ưu tiên sử dụng hiện nay là botulism antitussic heptavalent, được sản xuất từ ngựa, là các mảnh kháng thể trung hòa các độc tố botulinum tiếp A, B, C, D, E, F và G. Có thể thấy, đối diện với số lượng ca ngộ độc tăng như hiện nay, thuốc giải độc rơi vào tình trạng khan hiếm. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.